Câu chuyện đáng sợ vào đêm Halloween ở trong Roblox. Halloween là một lễ hội hóa trang lớn mang tính giải trí văn hóa được tổ chức vào ngày 31 tháng 10 hàng năm với các hoạt động chính là hóa trang hay chủ đề kinh dị và câu khẩu hiệu cho kẹo hay bị ghẹo. Và tất nhiên đây là một lễ hội kinh dị để tất cả mọi người đều có thể bịa ra những câu chuyện đáng sợ để hù con nít và những người yếu tim. Và ngày hôm nay tôi sẽ kể cho các bạn nghe câu chuyện rùng rợn trong Roblox được đánh giá cao bởi người chơi ở thời gian thực. Trước khi bắt đầu video, các bạn đừng ngần ngại để cho mình một đăng ký kênh và một thích video này. Còn giờ thì bắt đầu vào câu chuyện đầu tiên thôi. Hôm đó là một đêm tôi sẽ đón Halloween một mình sau ca dài làm việc mệt mỏi. Và trong tôi đang có một linh cảm không tốt về đêm Halloween này. Sau một lúc lái xe, tôi cũng đã đến với căn nhà của mình. Ngay khi xuống xe, tôi đã cảm nhận được cái lạnh từ dọc sống lưng mà không biết nguyên nhân nó đến từ đâu. Đồng thời tôi có nhận được tin nhắn của bố tôi về việc ông ấy không thể về kịp đêm Halloween năm nay. Lý do là vì ông ấy còn 2 cuộc họp và một chuyến bay có thể bị hoãn do thời tiết quá xấu. Ngay lúc này tôi đang rất sợ ở một mình, là vì chuyện đêm Halloween năm ngoái. Tôi còn nhớ mang máng vào đêm năm ấy, tôi nghe được tin có một tên sát nhân hàng loạt hắn đã trốn thoát khỏi nhà tù và sát hại rất nhiều người ở khu này. Dù sao thì bố của tôi ông ấy cũng chắc nịch nói với tôi rằng cảnh sát chắc hẳn đã bắt được tên đó. Khi tôi bước vào nhà, tôi cũng đã trấn an với bản thân rằng tên sát nhân đó hắn có lẽ đang chịu mức án tương đương với tội ác hắn đã gây ra. Được rồi, lúc này thì tôi nên tận hưởng đêm Halloween một mình của tôi thôi. Tôi đang cố nhớ lại không biết cuộn băng kinh dị còn nằm ở trên gác mái hay không nữa. Tạ ơn trời, nói đây rồi, bộ phim kinh dị mà tôi rất yêu thích khi mỗi lần đêm Halloween đến. Tôi dám cá rằng nếu bố tôi có ở nhà, ông ấy chắc chắn sẽ bắt tôi xem bộ phim này cùng với ông ấy. Bởi vì bộ phim này có những phân đoạn khá là đáng sợ, không phù hợp với mọi người xem. Đây cũng là một cái cớ để ông ấy dọa tôi để cho tôi tè ra quần mất. Cuối cùng tôi đã có một chút thư giãn, ngồi trên ghế sofa ở nhà và xem những bộ phim kinh dị yêu thích vào đêm Halloween. Xem phim được một lúc, tôi nghe tiếng chuông cửa ở ngoài, khả năng cao là những đứa trẻ xin kẹo đây mà. Khi tôi mở cửa, có 3 đứa trẻ bên ngoài. 3 đứa trẻ này chắc hẳn cỡ 15 hoặc là 16 tuổi. Một đứa là Bộ Xương, một đứa là Bí Ngô, còn đứa còn lại đứng phía sau đứa hóa trang thành Bộ Xương, nên tôi không thể biết nó đang hóa trang thành nhân vật gì. Vẫn là câu cửa miệng vào đêm Halloween, cho kẹo hay bị ghẹo. Đương nhiên là tôi muốn cho kẹo rồi, không thích bị ghẹo chút nào. May thay thì bố tôi cũng đã chuẩn bị một ít kẹo ở trong nhà, mặc dù không nhiều nhưng đủ để vài đám trẻ nữa lại xin. Thành thật mà nói, ngay lúc này tôi đang rất mệt, bởi vì tôi đã có một ca làm việc dài ở bên ngoài, nên một khi tôi cho hết số kẹo này thì tôi sẽ khép lại đêm Halloween của mình. Được rồi, sau một đám trẻ đầu tiên, giờ thì đợi những đám trẻ tiếp theo thôi. Lần xin kẹo kế tiếp vẫn là 2 đứa trẻ tầm 15-16 tuổi. Nếu tôi không có gì cho nó để đủ nó đi, chắc hẳn nó sẽ ghẹo tôi đến phát điên mất. Hy vọng số kẹo cuối cùng của tôi sẽ đủ cho những đứa trẻ còn lại. Đêm đang càng ngày càng tối, bộ phim tôi đang xem cũng sắp kết thúc. Từ bên trong nhà nhìn ra cửa sổ, tôi có thể thấy thêm 3 đứa trẻ nữa là xin kẹo. Thời gian tôi sống ở khu phố này cũng đã đủ lâu, nhưng tôi chưa bao giờ biết ở khu phố này lại có nhiều đứa trẻ đến như vậy. Càng ngày càng về sau, những đứa trẻ xin kẹo chúng càng hóa trang trở nên kinh dị. Đợt đầu chỉ là Bí Ngô và Bộ Xương, nhưng càng ngày càng về sau, mức độ hóa trang của chúng trở nên tàn bạo hơn. Tất cả trang phục hóa trang chỉ toàn là những kẻ sát nhân man rợ ở trên phim. Lúc này trong đầu tôi đã thoáng qua một suy nghĩ về sự cố năm ngoái ở đêm Halloween, đó chính là kẻ sát nhân đã trốn thoát khỏi nhà tù. Tôi hy vọng đây chỉ là một sự trùng hợp. Để giúp cho tinh thần của tôi trở nên thư giãn hơn, tôi liền kiếm cớ để đi dọn rác xung quanh nhà. Điều này sẽ giúp tôi quên đi những câu chuyện đáng sợ về các tên sát nhân. Trong khi làm việc, tôi nghe tiếng chuông cửa lớn phát ra từ bên ngoài. Tôi cũng không quá bất ngờ vì điều này, vì có lẽ chắc hẳn là vài đứa trẻ lại xin kẹo nữa thôi mà. Khi đã mở cửa tôi thấy người ở bên ngoài, lập tức nỗi sợ của tôi đã lên đến đỉnh điểm. Đây không phải là một đứa trẻ mà đây là một người đàn ông cao to. Sự lo sợ của tôi đã bớt hẳn khi anh ta nói câu cửa miệng Trick or treat. Có thể thấy rằng bộ đồ và chiếc mặt nạ của anh ta hóa trang không khác gì một kẻ sát nhân thật sự. Thậm chí tôi còn không dám nhìn thẳng vào chiếc mặt nạ của anh ta đeo vì trong nó quá đáng sợ. Có vẻ anh ta cần kẹo, nhưng xui thay số kẹo cuối cùng tôi đã đưa hết cho đám trẻ lần trước. Tôi đã cố nói rằng tôi không còn kẹo để cho anh ta nữa, nhưng anh ta trông rất bực tức khi tôi nói không còn viên kẹo nào. Và anh ta giận dữ hỏi tôi tại sao không còn kẹo ở đêm Halloween. Câu nói cuối cùng trước khi anh ta bỏ đi là tôi phải trả giá vì điều này. Tôi không biết ẩn ý của câu nói này là gì, nhưng tôi có linh cảm bất an vì chuyện này. Tôi có thể nghe tiếng chửi rủa của anh ta khi anh ta bắt đầu đi khỏi đây. Tôi đang bắt đầu trở nên phát ốm vì anh ta. Nếu nhà tôi hết kẹo thì anh ta có thể lại căn nhà khác và xin kẹo thêm mà. Tại sao anh ta phải nổi giận với tôi chứ? Dù sao thì kẹo của tôi cũng đã hết. Tôi nên dọn dẹp vật trang trí Halloween và đem xuống hầm để đi ngủ thôi. Giờ cũng đã trễ, tôi cá là mọi người ở khu này đều giống tôi, họ đang sẵn sàng để chuẩn bị đi ngủ luôn rồi đấy. Việc dọn dẹp của tôi đã bị gián đoạn bởi một tin nhắn không rõ là ai gửi. Nội dung tin nhắn được ghi: tại sao lễ Halloween chưa kết thúc nhưng mà tôi lại muốn kết thúc sớm như thế. Câu tin nhắn thứ hai họ ghi: tôi vẫn còn nợ họ một số thứ gì đó.
Một lần nữa tôi đang bắt đầu trở nên phát điên. Tôi tức giận và lẩm bẩm trong miệng một vài câu. Thật là chết tiệt, dư âm của ngày làm việc hôm nay cũng đã đủ khiến mình rã rời. Giờ lại gặp tên xin kẹo nổi nóng ban nãy và tin nhắn kỳ lạ này nữa. Lúc này tôi chỉ muốn dọn dẹp thật nhanh và lên giường đi ngủ để quên đi những chuyện rắc rối này thôi. Khi đã dọn dẹp xong tàn dư của đêm Halloween, bất ngờ trên đường vào nhà có dấu chân của ai đó bỏ lại. Tôi suy nghĩ một lát và đưa ra câu trả lời. Có lẽ những dấu chân này của tôi hoặc là của những người lại xin kẹo mà tôi không để ý chăng? Trong khi tôi đang cất những vật trang trí đêm Halloween ở dưới tầng hầm, tôi phát hiện ra rằng có một chữ đỏ bằng máu được ghi ở trên tường. Nó được ghi tôi phải trả bằng máu và chữ cuối chính là tên của tôi, Tommy. Tommy chính là tên của tôi. Sao hắn biết tên của tôi cơ chứ? Và đồng thời tôi nhận được tin nhắn của người lạ đó. Họ cũng nói rằng tôi phải trả bằng máu. Vì quá hoảng sợ, tôi đã nhắn tin cho người bạn của tôi. Tôi đang cố chứng minh với người bạn của tôi rằng tôi đang bị quấy rối bởi một kẻ biến thái nào đó. Đáp lại chỉ toàn là những tin nhắn về kẻ sát nhân ở đêm Halloween nhằm để trêu chọc tôi. Và anh bạn của tôi, anh ấy đã thành công trong việc khiến tôi trở nên khó chịu. Anh ấy nghĩ rằng tôi đang bị áp lực bởi công việc và điều đó đã làm cho tôi nhạy cảm hơn với mọi thứ xung quanh. Tôi đang bán tín bán nghi rằng có thể tôi đã bị ảo giác trong những ngày làm việc căng thẳng vừa rồi. Dù sao thì không thể nào phủ nhận mỗi khi tôi làm việc sắc mặt tôi đều trở nên khó coi. Tôi nên đi ngủ một chút để lấy lại sự minh mẫn trước khi tôi phải uống thuốc chống trầm cảm. Không thể nào, tôi đang bị hoang tưởng sao? Tôi vừa thấy có một ai đó đứng trước cửa phòng nhìn vào. Một lúc sau bất ngờ có tiếng động kỳ lạ, giống như là âm thanh đã đánh thức tôi dậy. Có vẻ âm thanh đó đến từ trên gác mái của ngôi nhà. Mặc dù tôi không muốn đi nhưng tôi muốn biết thứ gì đã làm mất giấc ngủ của tôi. Vì sự ngu dốt khi đi lên trên gác mái đã khiến tôi phải trả giá bằng cả mạng sống của mình. Tôi đã thật sai lầm khi đi lên trên gác mái. Chính tên đi xin kẹo hắn đã tạo ra âm thanh nhằm để dụ dỗ tôi lên trên đó. Tôi vẫn đang chạy, tôi vẫn đang muốn kéo dài sự sống của tôi. Lúc này tôi không biết chạy đi đâu, tôi chỉ biết chạy vào phòng ngủ của mình. Và tiếng chân của hắn cũng dừng lại khi tôi vào được phòng ngủ. Tình hình bấy giờ, tim tôi muốn nhảy ra khỏi lồng ngực ngay lúc này. Hiện giờ chỉ còn Justin mới cứu được tôi. Tôi đã nhắn rất nhiều tin nhắn cầu cứu với anh ấy, nhưng dường như anh ấy không phản hồi. Tôi đang nghĩ có lẽ anh ấy đang bận ở một buổi tiệc nào đó. Điều tôi sợ nhất nó đã xảy ra. Có một tên bệnh hoạn đang cố giết tôi. Justin thì không phản hồi. Tôi có thể gọi cho cảnh sát, nhưng sẽ ra sao nếu họ đến đây và xem xét ngôi nhà không thấy bất kỳ dấu hiệu của kẻ đột nhập nào? 100% họ sẽ nghĩ tôi bị điên mất. Để làm rõ về kẻ đột nhập, tôi đã dành ra một chút thời gian để xem xét ngôi nhà, nhưng không có dấu hiệu nào khác thường. Điều này chứng minh được rằng sự hoang tưởng của tôi là sự thật. Khả năng cao tất cả mọi việc đều do tôi hoang tưởng. Tên sát nhân và chữ màu đỏ trên tường đều do tôi tưởng tượng mà ra. Mặc dù tôi vẫn còn mơ màng về chuyện này, nhưng tôi vẫn quyết định đi ngủ do kể tôi đã quá mệt về những chuyện vừa rồi. Có ai đó đang ở ngoài cửa. Tôi đang tự hỏi ai lại đến nhà tôi vào giờ trễ như thế này. Cùng lúc tôi nhận được tin nhắn từ Justin gửi đến. Anh ấy đề cập muốn vào nhà tôi sau khi đi về từ một buổi tiệc ở đâu đó. Khi tôi nghĩ về việc sẽ cho anh ấy vào nhà, tôi lại có cảm giác không được an toàn. Nhưng nếu tôi không cho anh ấy vào nhà thì ngày hôm sau anh ấy chắc chắn sẽ trách mắng tôi. Dù sao hai chúng tôi cũng là bạn từ thuở nhỏ mà. Thế rồi tôi đã đưa ra quyết định sẽ mở cửa cho anh ấy vào. Và rồi tôi không còn cơ hội nào để được hối hận. Cuối câu chuyện, kẻ sát nhân đã giết Justin. Đó là lý do anh ấy không trả lời những tin nhắn của tôi. Sau đó hắn dùng điện thoại của Justin để nhắn cho tôi mở cửa. Ngày hôm sau, cảnh sát tìm thấy thi thể của tôi và Justin.